ông Trung dọa hành động quân sự với Iran. Ông Trung cho biết Mỹ có thể hành động quân sự với Iran nếu Tehran không đồng ý chấm dứt chương trình hạt nhân. Chắc chắn là có, nếu cần thiết, nếu cần đến quân đội, chúng tôi sẽ triển khai quân đội. Rõ ràng Israel sẽ tham gia đáng kể và sẽ đóng vai trò chủ chốt trong hoạt động đó. Tổng thống Mỹ Donald Trump nói với phóng viên ngày 9 tháng 4 khi được hỏi liệu hành động quân sự có phải một lựa chọn đối với Iran hay không. Theo ông, không có nhiều thời gian để đạt được thỏa thuận về chương trình hạt nhân của Iran. Ông cũng nhấn mạnh Tehran không được phép sở hữu vũ khí hạt nhân. Chúng tôi sẽ để họ phát triển mạnh. Tôi muốn Iran lớn mạnh và trở nên vĩ đại. Thứ duy nhất họ không thể có là vũ khí hạt nhân. Họ hiểu điều đó. Tôi hơi ngạc nhiên vì cứ nghĩ họ sẽ có được vũ khí hạt nhân khi kết quả bầu cử bị gian lận. Vì dưới thời của tôi họ đã bị gián đoạn hoạt động đó. Ông Trump nói thêm, đề cập kết quả bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020. Ông Trump tháng trước viết thư gửi lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei, kêu gọi đàm phán về chương trình hạt nhân của nước này và cảnh báo khả năng hành động quân sự nếu họ từ chối. Ông Khamenei đáp lại rằng lời đe dọa không có tác dụng và Iran sẽ có biện pháp trả đũa nếu Mỹ làm bất kỳ điều gì gây hại. Tổng thống Trump sau đó tuyên bố sẽ ném bom với mức độ chưa từng thấy và áp thuế thứ cấp với Iran nếu nước này không đạt thỏa thuận với Mỹ. Iran nhiều lần bác bỏ đàm phán trực tiếp với Mỹ, song chấp nhận đối thoại qua trung gian. Tuy nhiên, Tổng thống Trump ngày 7 tháng 4 cho biết chính quyền của ông sẽ đàm phán trực tiếp với Iran. Bộ Ngoại giao Mỹ sau đó thông báo đặc phái viên Steve Witkoff sẽ tham gia thảo luận với Ngoại trưởng Iran Abbas Araghchi tại Oman vào ngày 12 tháng 4. Sau cuộc gặp với Tổng thống Trump tại Nhà Trắng hôm 7 tháng 4, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu khẳng định hai bên nhất trí rằng Iran không được sở hữu vũ khí hạt nhân. Nếu các cuộc đàm phán kéo dài, lựa chọn quân sự là điều không thể tránh khỏi. Iran và các cường quốc hồi năm 2015 ký thỏa thuận mang tên Kế hoạch Hành động Toàn diện chung, JCPOA, trong đó Tehran đồng ý hạn chế chương trình hạt nhân để được nới lỏng các lệnh trừng phạt. Tổng thống Trump đã rút Mỹ khỏi thỏa thuận này trong nhiệm kỳ đầu tiên và tái áp đặt các biện pháp cấm vận lên Iran. Sau khi trở lại Nhà Trắng hồi tháng 1, ông tiếp tục nối lại chính sách gây áp lực tối đa với Iran nhằm buộc nước này từ bỏ chương trình hạt nhân.